Chào mừng các bạn đã quay trở lại với bếp xanh. Hôm nay cô sẽ hướng dẫn các bạn làm món bánh macaron. Những chiếc bánh macaron nhỏ nhắn xinh xắn, nó là biểu tượng đặc trưng của nền ẩm thực Pháp. Với vỏ ngoài giòn, vị nhân ngọt ngào. Ngoài tên macaron, nó còn được ví như là những nàng tiểu thư đỏng đảnh. Để biết được độ khó của món bánh này như thế nào, vậy thì chúng ta cùng bắt tay vào làm món bánh này nhé. Để thực hiện món bánh này, nguyên liệu cô sẽ chia làm hai phần. Phần thứ nhất gồm 125g bột hạnh nhân, 125g đường xay, 40g lòng trắng. Phần thứ hai bao gồm 50g nước, 150g đường cát, 60g lòng trắng trứng. Sau khi chúng ta đã chuẩn bị xong phần nguyên liệu, chúng ta sẽ bắt tay vào thực hiện nhé. Bước đầu tiên chúng ta sẽ trộn đường xay. Đường xay các bạn nhớ rây lại ha. Kế tiếp các bạn sẽ cho bột hạnh nhân vào trong đây. Và hai hỗn hợp này chúng ta sẽ trộn lên với nhau ha. Bản chất trong đường xay, các bạn có phân biệt được đường xay và đường cát không ạ? Đường xay thì cứ tỷ lệ trong đường xay, cứ 100g đường xay thì nó sẽ có từ 5 cho tới 10g bột bắp ha. Cho nên là thì mình sẽ chọn cái hỗn hợp. Còn trong bột hạnh nhân của mình á là nó có chất dầu ở trong đó, cho nên mình sẽ trộn với đường xay như thế này cho nó đều lại với nhau ha. Các bạn muốn cho cái phần bánh của mình nó mịn hơn thì các bạn có thể trộn hai hỗn hợp lại với nhau. Sau đó các bạn cho vào máy xay và các bạn rây ngược lại ha. Kế tiếp, cái phần 40g lòng trắng cô sẽ đổ vào đây và mình trộn đều hỗn hợp này lên ha. Các bạn lưu ý là mình trộn một chỗ này ha cho nó xong đi rồi ha. Rồi mình sẽ trộn qua chỗ khác. Mình sẽ lấy cái phía ngoài này mình lấy vô đây mình trộn tiếp ha. Chúng ta sẽ trộn cho hỗn hợp nó hòa quyện như thế này và chúng ta để nó cho nó nghỉ ha. Bắt đầu chúng ta sẽ qua phần nấu nước đường. Ở phần này là cái phần khó nhất ở trong bánh macaron mình ha. Thì cô có một cái mẹo nho nhỏ ha cho các bạn, là mình sẽ đổ cái phần nước nào vào trong nồi trước. Sau đó các bạn sẽ đổ cái phần đường nào vào đây. Và ở đây cô sẽ làm ăn gian công đoạn, thay vì các bạn bỏ cái hỗn hợp này lên trên bếp các bạn nấu ha, thì bây giờ cô sẽ làm cho cái hỗn hợp này nó tan ra ha, để cho cái hỗn hợp của mình nó không có bị lại đường hoặc nó bị đổi màu đó mấy bạn ha. Và cái mình nó an toàn hơn bằng cách là cô sẽ quậy cho cái phần đường của mình nó hòa tan đi một phần. Và các bạn nhớ là mà khi mình cho lên bếp mình nấu là mình sẽ nấu ở nhiệt độ lớn nhất, đến khi mà cái nước đường của mình nó sôi thiệt là sôi, mà các bạn nhìn ở trong cái nồi của mình không còn hạt đường nào thì các bạn sẽ giảm nhỏ lửa lại. Cái lúc mà giảm nhỏ lửa lại như vậy đó, nó sẽ làm cho cái hơi nước mà là cái phần 50g nước hồi nãy mình bỏ vào đây nè, nó sẽ bay hơi đi, thì nó sẽ còn lại lượng đường thôi. Thì lúc này cái lượng đường sẽ đổ vào lòng trắng, có nghĩa là mình lấy chung lòng trắng đó ha, còn gọi là nấu meringue đó mấy bạn nha. Đây là cái giải pháp an toàn nhất ha, đối với những bạn mà làm bánh mình hay tập ở nhà đó, mình làm ở nhà đó ha, thì nó hay có tình trạng là đường, một là nó bị kẹo quá, hai là nó bị khô quá, cứng quá, mình không làm được. Thì đây cô sẽ hướng dẫn cho các bạn một cái giải pháp an toàn, là mình sẽ khuấy cái phần đường này trước, mà các bạn nhớ giùm cô là mình sẽ để ở bên dưới lò ha. Mình khuấy, mình không đặt lên bếp, mình bật bếp mình mới khuấy ha. Khi mà đặt lên bếp rồi là mình ngưng lại, không có được đụng vô ha. Đây, cô sẽ thấy cái phần đường của cô nó tan bớt đi một phần rồi ha. Thì bây giờ cô sẽ dừng lại. Bây giờ cô sẽ đặt lên bếp ha. Và cô mở lửa lớn nhất nha mấy bạn. Các bạn nhớ giùm cô là mở lửa lớn nhất và mình không đụng vô cái nồi luôn ha. Các bạn lưu ý giúp cho cô ha, là mình không được khuấy ở trong cái nồi nước đường này. Và các bạn thấy cô đang làm thao tác gì không ạ? Tay cô đang cầm cái nồi ha, và mình chỉ lắc cái nồi quanh cái bếp của mình thôi ha, và mình không được nhấc ra khỏi cái dòng lửa, và mình chỉ để trên thành bếp và mình lắc cho nó xoay vòng tròn mấy bạn. Tại vì khi mà các bạn nấu á, thì cái phần nhiệt nó sẽ gặp trực tiếp vô cái thành nồi,
thì nó sẽ làm cho những cái đường mà nó dính trực tiếp với cái thành nồi á, nó sẽ bị vàng trước, và cái chỗ này nó sẽ sôi sâu thì nó sẽ bị nguội mà dễ bị lại đường ha. Cho nên là cô sẽ trợ giúp bằng cách là cô sẽ lắc nồi như vậy. Khi cô lắc nồi như vậy có nghĩa là không khí nó không lọt vào được, thì cái đường của mình nó sẽ không bị nguội, cho nên là nó sẽ không bị lại đường ha. Và cô lắc như vậy để cho những cái hạt đường nó tan đều ra. Còn các bạn cho muỗng vô các bạn khuấy, có nghĩa là các bạn lấy không khí bên ngoài vô. Vậy thì đường nó lúc nóng lúc lạnh như vậy thì nó sẽ dễ bị lại đường. Đó các bạn nhìn thấy là bây giờ không còn hạt đường nào ở trong nồi đúng không ạ? Thì bây giờ cô sẽ mở nhỏ lại để cho cái đường mình các bạn thấy khói lên không ạ? Để cái khói đó là nó bốc hơi nước đi đó mấy bạn. Đối với bánh macaron này nó rất là khó chịu. Giống như ở đầu bài cô đã ví von ví dụ cho các bạn thấy nó đỏng đảnh như một nàng tiểu thư đúng không ạ? Thì những nàng tiểu thư mà đỏng đảnh thì rất là khó chịu. Đối với cái bánh này nó cũng vậy ha mấy bạn. Các bạn nếu mà các bạn sử dụng mà màu nước á, thì các bạn sẽ bỏ vô cái màu nước nó vô trong đây, các bạn nấu luôn ngay từ bây giờ ha. Thường là bánh này chỉ sử dụng được màu gel hoặc là màu dầu thôi, không sử dụng được màu nước nha mấy bạn. Các bạn mà sử dụng màu nước thì mình sẽ cho trực tiếp vào trong cái nước đường là mình nấu luôn. Đối với những bạn mà mình không có cái đo nhiệt độ thì cô sẽ hướng dẫn cho các bạn bằng cách là mình sẽ dùng một cái muỗng và một chén nước. Các bạn có thể nhúng cái muỗng múc một giọt đường này nhiễu vào trong cái chén nước mà thấy cái giọt đường nó không có tan ra đó, có nghĩa là đường của mình đã đạt rồi mấy bạn ha. Còn cách thứ hai là các bạn có thể nhìn ở trên cái thành nồi của mình á, là mình nhìn thấy những cái dòng đường mà nó đi xuống rất là chậm ha, có nghĩa là nó nặng á, thì cái hỗn hợp nước đường của mình đã đạt. Cái quan trọng nhất là cái phần đường của mình nha mấy bạn. Khi các bạn lắc cái thành nồi như vậy, các bạn thấy cái dòng đường á nó chảy xuống, cái bọt của nó sôi rất là nặng ha. Thì mình có thể là bây giờ lúc này mình sẽ mở nhỏ lửa lại và mình sẽ đánh cái hỗn hợp lòng trắng của mình nha. Giờ cô sẽ đánh lòng trắng này lên ha. Đánh lòng trắng mà nó vừa bung trắng lên như vậy ha, là chúng ta sẽ đổ đường vào. Các bạn lưu ý là khi các bạn đổ đường, các bạn nhìn thấy các bạn không được đổ đường ở trên cái cần đánh của mình như vậy ha, cái que đánh của mình như vậy, mà chúng ta sẽ đánh ngay ở chính giữa của cái thanh đánh này. Cô sẽ đổ cho các bạn coi ha. Nếu mà các bạn quan sát ở trên cái thành nồi cái giọt đường nó rớt xuống thì các bạn sẽ thấy được là nó kéo chị, các bạn nhìn thấy không ạ? Thấy cái giọt đường của mình nó kéo chị như vậy nè. Có nghĩa là đường của mình bây giờ cái nước ở trong đường của mình đã hết, chỉ còn đường thôi ha. Rồi thì mình sẽ bỏ cái này đi. Khi mà các bạn rờ vô cái âu của các bạn sẽ cảm nhận được là nó rất là nóng ha. Thì cái sức nóng này nó sẽ làm cho cái lòng trắng này nó chín rồi. Thì cái lòng trắng này nó sẽ mang tính chất cô hay ví dụ ha, nó tính chất nó là cái lớp bên ngoài á, là cái lớp áo bên ngoài cái ngôi nhà của mình, gọi là lớp bê tông đó mấy bạn ha. Nó sẽ có tác dụng là làm cho cái lớp vỏ bên bánh của mình đó, nó sẽ giòn ha. Vì lý do cái lòng trắng á, của mình nó có những cái bọt khí, mà nếu các bạn để lòng trắng sống thì những cái bọt khí đó khi mà vô trong lò đó nó sẽ nổi lên như vậy á, cái bánh của các bạn nó dễ bị, một là nó sẽ bị nứt mặt, hai là sẽ lâu khô ha. Cho nên là cái hỗn hợp cái đường của mình rất là nhiều, và cái lòng trắng nó sẽ có tác dụng là giống như là một cái lớp xi măng á, làm cho cái lớp đường này nó cứng lại ha. Các bạn nhìn thấy ha, nó có chóp dẻo như vậy nha mấy bạn. Các bạn lắc như vậy nó cũng không có rớt được ha. Vậy thì mình dừng lại. Như lúc nãy cô nói ha, cái phần lòng trắng này nó nhờ cái sức nóng của nước đường nó làm cho nó chín rồi. Đây là lớp xi măng bê tông ở ngoài ha mấy bạn. Còn ở trong hỗn hợp bột hạnh nhân của mình nó cũng có 40g lòng trắng, nhưng mà lòng trắng này không được làm chín thì nó có tác dụng là nó sẽ làm cho cái bánh của mình mọc chân xòe váy. Thì nó như thế nào thì cô sẽ hướng dẫn cho các bạn kỹ càng hơn ở cái phần hoàn thành sản phẩm của mình ha. Đây, chúng ta sẽ múc vô một phần. Vì cái hỗn hợp này của mình bây giờ nó rất là lỏng đúng không ạ? Ở bên đây thì nó rất là đặc. Vậy thì bây giờ cô sẽ làm cho hai cái nó đồng nhất lại với nhau trước đã.
Rồi xong ha, mình sẽ cho hết cái phần này vô trong đây. Và các bạn trộn nó lên ha. Các bạn có thể múc lên và các bạn thấy cái hỗn hợp nó rớt xuống ha, mà nó xòe ra, có nghĩa là nó chìm xuống mà nó xòe ra, có nghĩa là cái mặt bánh của các bạn rất là bóng ha. Và các bạn đừng có lỏng quá thì nó sẽ không ra chân được ha. Như vậy là được đạt rồi các bạn nhé. Rồi ok, mình sẽ cho vào bao tam giác và mình nặn ra mâm để mình đi hong khô ha. Thì bánh này hong khô thì tùy vào cái thời tiết và cái nhiệt độ của các bạn nơi các bạn ở đó ha. Thì thường dao động hong từ 30 phút cho đến 40 phút thì cái bánh này sẽ khô. Bây giờ cô sẽ chia ra từng chén nhỏ để cô nặn ha. Thì ở đây là cô sử dụng màu gel nha mấy bạn, màu gel của Wilton. Thì đây cô sẽ lấy vô và lúc nào cô cũng lấy màu bằng cây tăm nha mấy bạn. Mình sử dụng cây tăm mình lấy nha. Tùy theo các bạn thích màu đậm hay màu lợt thôi. Ở đây cô sẽ lấy màu ít thôi ạ. Thì từ cái tăm này cô sẽ khuấy ra mấy bạn. Giờ thì cô sẽ cho cái hỗn hợp này vô trong bao tam giác này ha. Các bạn có thể dùng chui tròn cũng được, không dùng chui tròn cũng được. Và khi các bạn cho vô cái bao kem như thế này á, thì các bạn thấy có những cái bọt khí đúng không ạ? Vậy thì bây giờ cô sẽ dùng cái này ha, cô xoáy nó lại, giữ cái đầu này lại và mình xoáy 2-3 vòng ha, đưa nó ra ngoài đây để cho cái bọt khí nó mất ha. Bây giờ cô sẽ bắt bánh ha. Thì cái đầu này thay vì các bạn sử dụng chui tròn thì cô sẽ không sử dụng chui tròn mà cô sẽ cắt cho nó bằng cái miệng của cái đầu bịch này ha. Cô cắt ngang qua. Và các bạn lưu ý là khi mà mình bắt cái bánh này thì cái tay của mình lúc nào cũng phải để thẳng đứng nha mấy bạn, không để nghiêng nha. Do là các bạn có thể sử dụng cái miếng silicone thì nó nặng, thì khi mà vô lò nướng của mình thì nó gặp gió nó sẽ không bay. Nhưng mà nếu mà các bạn sử dụng cái miếng giấy nến giống như cô đó thì cô sẽ chỉ cho các bạn ha. Mình sẽ thêm ở dưới cái mâm của mình á để cho nó dính lại ha mấy bạn nha. Và cái kỹ thuật nướng bánh này là các bạn sẽ bắt bánh xen kẽ, mình không bắt bánh thẳng hàng nha mấy bạn. Đây bây giờ cô sẽ bắt ha. Bánh là cô sẽ để tay thẳng đứng nha mấy bạn. Đây. Sau khi các bạn nặn xong, các bạn nhớ giùm cô là mình phải đập mâm một cái ha. Đập. Rồi mình sẽ hong cái bánh này trong khoảng thời gian từ 30 cho đến 40 phút. Ở bánh macaron đó, khi các bạn hong bánh đó ha, thì mình nên mình thử ở bên hông cái bánh này nè các bạn. Mình thử bên thành bánh là mình rờ vô mà nó không còn dính tay của mình nữa đó thì mình có thể đem đi nướng được rồi. Nhưng mà để an toàn thì các bạn nên để cái lớp mà nó khô như vậy nó dày lên một chút xíu. Vậy thì khi chúng ta nướng nó sẽ không có tình trạng bị nứt mặt hoặc là bị nghiêng hoặc là bị xéo không ra chân ha. Thì cho nên là chúng ta sẽ để khô. Ở đây là các bạn thấy nó khô à. Một cách nữa là các bạn không cần phải rờ để cảm nhận, thì mình sẽ nhìn cái bánh của mình nó không còn độ bóng nữa, nó chuyển qua độ mờ, thì lúc này các bạn có thể đem đi nướng được rồi ha. Thì cái lớp ở ngoài mà nó càng khô, nó dày á, thì cái chân nó lại càng ra cao và cái tỷ lệ mặt bánh nó bị nứt sẽ không có ha. Ở đây là cái bánh của cô nó vừa mới khô tới mặt thôi, thì cô sẽ để cho nó khô thêm một chút xíu nữa. Và nhiệt độ của chúng ta đem đi nướng như là đầu tiên là các bạn sẽ mở lò 160 độ. Khi chúng ta đặt mâm vào nướng thì chúng ta sẽ để 150 độ. Và 10 phút đầu tiên để cho bánh ra chân. Lưu ý là 10 phút đầu tiên để cho bánh ra chân là các bạn không được mở lò nha mấy bạn nha. Mình mở lò thì cái bánh của mình nó sẽ bị, cái chân nó sẽ bị thụt lại ngay lập tức ha. Thì sau khi 10 phút đầu tiên mà chân bánh nó đã ra rồi thì các bạn sẽ quay mâm lại. Mình xoay cái mâm lại để cho lửa ở trong cái lò của mình nó đều ha. Và mình hạ nhiệt độ xuống còn 120 độ. Trong khi chờ đợi cái phần bánh của mình khô ha, thì chúng ta sẽ chuyển qua mình làm cái phần nhân.
mình làm cái phần nhân của cái phần bánh macaron này. Thì phần nhân thì tùy theo các bạn thôi, mình có thể làm nhân chocolate hoặc là những cái nhân mà có những loại trái cây ha. Thì bữa nay cô sẽ làm loại nhân là loại nhân rim chi. Thì ở đây cô trong cái phần nhân này nó gồm có 200g rim chi, 20g đường xay, 50g bơ và một ít nước cốt chanh. Vì lý do ở trong cái bánh macaron của mình nó đã ngọt rồi ha, cho nên ở trong đây cô chỉ sử dụng là 20g đường xay thôi. Nếu các bạn thích ăn ngọt thì mình có thể tăng thêm một chút ha. Thì ở đây thì cô sẽ cho cái phần rim chi này vào trong cái âu này. Cô đánh cho nó mềm ra ha. Kế tiếp mình sẽ cho cái phần đường xay này vào trong đây ha. Các bạn có thể cho luôn cái phần nước cốt chanh vào trong đây ha. Các bạn muốn cho cái phần nhân của chúng ta thơm hơn thì mình có thể dùng cái vỏ chanh, mà mình sử dụng vỏ chanh vàng mấy bạn nhé. Đánh cho cái phần đường và cái phần chi của mình đó nó hòa quyện lại với nhau. Kế tiếp cô sẽ bỏ cái phần bơ vào trong đây luôn. Đánh cho nó bong lên ha. Sau cùng là chúng ta sẽ cho cái phần nước cốt chanh này vào trong đây. Thì tùy theo các bạn muốn ăn chua như thế nào ha. Có thể là dao động từ 20 cho tới 30ml nước cốt chanh. Rồi khi tất cả hỗn hợp của chúng ta hòa quyện lại với nhau rồi, chúng ta sẽ tắt máy ha. Và chờ bánh ra để nguội thì mình sẽ bơm nhân. Sau khi khoảng thời gian là 30 phút thì bánh của chúng ta đã khô mặt rồi. Bây giờ cô sẽ cho vào trong lò nướng cô nướng ha. Thông số của cái nhiệt độ lò là 160 độ và cô nướng ở 10 phút đầu tiên. Và sau 10 phút cô sẽ xoay mâm lại và nướng ở nhiệt độ 140 độ khoảng thêm 5 phút nữa ha. Sau khoảng 15 phút bánh của chúng ta đã chín. Chúng ta sẽ lấy ra, đợi nguội, mình sẽ bơm nhân và mình trang trí nhé. Vậy là chúng ta vừa hoàn thành xong món bánh macaron. Hy vọng các bạn sẽ thành công sau khi xem clip này. Mọi thắc mắc các bạn hãy bình luận bên dưới. Cô sẽ trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất. Xin chào và hẹn gặp lại.